Hãy cùng khám phá ngay mẫu loa Edifier M60 để có cực chất nghe nhạc cực cháy cùng sub Edifier T5. Và đừng quên tại Phương Linh Audio, khi các bạn mua loa Edifier M60, các bạn sẽ được tặng ngay một chiếc tai nghe Edifier WH700NB, chiếc tai nghe chụp tai Bluetooth khó chống ồn chủ động.